Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video hôm nay mình sẽ hướng dẫn bạn móc một chiếc túi ghép ô 13 ô kiểu họa tiết cũng rất là xinh xắn, và mẫu này đang rất là hot. Thì để hoàn thiện cái mẫu túi ghép ô này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu sau. Về len thì chúng ta chuẩn bị loại len loang sợi graffiti. Cỡ sợi này là 30mm, cho nên các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là kim móc là đầu 3.5 ha. Rồi cái phần viền thì các bạn mua sợi cùng màu, sợi cùng mã nhưng mà một màu be, hoặc là các bạn có thể sử dụng sang hãng của tông gai màu be để chúng ta đi cái phần viền và phần vai, nó rất là nổi cho cái hoa văn của mình á. Rồi thì hoàn thiện chiếc túi này các bạn sẽ sử dụng là 3 cuộn màu loang và 2 cuộn màu trơn để chúng ta làm nên chiếc túi, tổng là 5 cuộn. Và kim móc mình hướng dẫn là đầu 3.5mm ha. Rồi chuẩn bị sợi kim và nguyên liệu để chúng ta cùng học móc mẫu này ha. Và mình có bán những nguyên liệu này, các bạn có thể mua lên bằng cách là mở vào bài mô tả, mình có để link mua hàng ở dưới Shopee hoặc Lazada. Các bạn chọn mua nguyên liệu để chúng ta cùng học móc cái mẫu túi này nha. Ô vuông này mình móc kích thước là 12,5 cm các bạn ha. Đó, móc size cỡ này thì lên chiếc túi của mình nó mới ra được kích thước lớn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc trước ô vuông ha. Rồi thì lấy sợi cho mình, móc kim 3.5, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình một mũi đơn. Tiếp tục 2 đơn, 3 đơn, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Đó, trên vòng tròn này chúng ta sẽ có 12 đơn nha. 2, 4, 6, 8, 10, 12 mũi đơn tất cả. Siết chặt cái sợi len ngắn này lại và chúng ta móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc đơn này, kéo lên qua. Đó, thì khi vòng tròn mình móc xong như thế này, bắt đầu chúng ta lên 4 mũi móc xích. 2, 3, 4. Đối với cái sợi len này thì các bạn móc lỏng tay chứ không quá chặt tay. Thì chiều cao của 4 mũi móc xích là nó tương đương với 2 cm. Rồi bắt đầu chúng ta ngoắt sợi len, đâm kim vào trong móc thứ hai này, kẹp luôn sợi len thừa đi vào trong móc. Móc cho mình một mũi kép. Để chiều cao của mũi móc kép nó bằng tương đương với 3 mũi móc xích nè. Đó. Rồi tiếp tục móc một mũi móc xích ở đây. Xong rồi qua chân thứ hai chúng ta lại móc một mũi móc kép nữa. Chiều cao của mũi móc kép các bạn cũng kéo cao lên như thế này. Đó, nếu mà mình muốn móc cho cái túi này nó to thì mình sẽ canh chiều cao của mũi móc kép ra cho mình nha. Đây, chiều cao của mũi móc kép này là tương đương là 2 cm. Thì cái phần túi của mình ô vuông nó mới đạt kích thước chuẩn nha. Rồi xong rồi chúng ta lại móc một mũi móc xích. Tiếp tục qua chân kế bên chúng ta cũng lặp lại tương tự như vậy, một mũi móc kép, xong rồi chúng ta móc một mũi móc xích. Cứ như vậy các bạn lặp lại cho mình đến chân cuối cùng này luôn nha, một kép một xích, một kép một xích. Rồi mình móc đến đoạn cuối rồi thì tại vị trí này chúng ta móc một mũi móc xích. Rồi các bạn canh nè, ở đây là mình cái mũi đầu tiên chúng ta móc 4 mũi móc xích đúng không, 1, 2, 3. Thì ngay tại vị trí cái mũi móc xích thứ ba này, đây mũi móc xích thứ ba này, các bạn đâm kim vào mũi móc xích thứ ba để chúng ta trượt lên qua. Thì ba cái mũi móc xích này mình tính thành một mũi kép, thì tổng cộng trên vòng tròn này chúng ta có 12 mũi móc kép ha. Rồi chúng ta sẽ móc lên tiếp, hàng tiếp theo là 3 mũi móc xích, 3 mũi móc xích. Rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào cái khoảng trống nè, cái khoảng trống của chúng ta tạo nè, móc cho mình mũi kép chờ.
Nhưng các bạn lưu ý là mũi kép chờ này, chiều cao của mũi kép chờ này nó bằng với 3 mũi móc xích này nha. Đó, chiều cao này cao tương đương là 2,5 cm. Mình sẽ móc liên tục 5 mũi kép chờ trên kim như vậy. 3 4 5. Rồi, 5 mũi kép chờ trên kim và chiều cao nó phải bằng tương đương với mũi móc xích như vậy. Thì mình kéo hết tất cả 5 sợi len nó qua cùng một lúc như thế này. Kéo qua 5 sợi len xong, chúng ta lại móc 3 mũi móc xích này. 1 2 3. Xong 3 mũi móc xích, mình lại ngoắt sợi len, đâm kim vào cái khoảng trống tiếp theo này nè. Cũng móc tương tự cho mình 5 mũi móc kép chờ. Đây, chiều cao mũi kép chờ các bạn kéo thật cao lên như thế này nha. Cao tương đương với 2,5 cm. Đó. Như vậy thì nó ra được cái mũi bắp chờ nó mới cao được các bạn. 3 bắp chờ nè. 4 bắp chờ. 5 bắp chờ. Tổng cộng chúng ta có 5 bắp chờ. Trừ khớp len qua. Trừ khớp len qua như thế này ha. Xong rồi, chúng ta lại móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đó. Là mình xong cụm thứ hai thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho các cụm còn lại. Cũng 5 mũi kép chờ trên kim cho mình nha. 3 rồi nè. 4 5. Đó, 5 mũi kép chờ. Kéo hết lên qua. Xong rồi chúng ta sẽ móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đó, tương tự các bạn làm cho đến chân cuối cùng này luôn ha. Rồi, mình đã móc đến cụm thứ 12 nè. Thì tại cụm thứ 12 này thì các bạn cũng móc cho mình là 3 mũi móc xích ở đây nha. 3 mũi móc xích ở đây. Xong mình móc vào một mũi trừ phần ngay đỉnh đầu của mũi hạt bắp này nè các bạn. Đây. Ngay đỉnh đầu của mũi hạt bắp có một cái lỗ để mình móc mũi trừ qua. Xong cái hàng móc này rồi thì các bạn sẽ lấy tay các bạn chỉnh các cái mũi hạt bắp này cho nó nở ra trước nè, để nó khỏi bị cong. Khi chúng ta lên hàng tiếp theo thì nó không bị cong. Đó, các bạn móc mà nó ra phẳng như mình như thế này thì các bạn đã móc thành công nha. Nếu nó cong thì lấy tay chỉnh nó ra xíu. Rồi, bắt đầu lên tới hàng tiếp theo. Chúng ta nè, các bạn để ý nè, ở đây là nó đang móc ở giữa, thì các bạn muốn ra cái cạnh này thì các bạn phải trừ ra đây cho mình một chân móc nè, trừ ra. Đó, cho nó ra cạnh giữa này rồi các bạn sẽ móc lên nha. Móc lên cho mình 4 mũi móc xích. Rồi, ngoắt trên kim 2 vòng len. Đây, xong rồi móc một mũi kép đôi tại vị trí này cho Liễu nha. Một mũi kép đôi, chiều cao mũi kép đôi bằng 4 mũi móc xích. Móc tiếp mũi kép đôi thứ hai. Móc tiếp mũi kép đôi thứ ba. Rồi, trong cái chân móc này chúng ta có 3 mũi kép đôi ha. Rồi, tiếp tục qua cụm tiếp theo ở đây, chúng ta móc mũi kép đơn. Chiều cao mũi kép đơn các bạn cũng kéo cao lên khoảng 2 cm nha. Và móc 3 mũi kép đơn vào trong cái vị trí này. 3 mũi kép đơn cho mình. Rồi, xong 3 mũi kép đơn, tiếp tục qua tới góc bên này, chúng ta lại móc 3 mũi kép đơn nữa. Các bạn cũng kéo cao tay lên như vậy ha. Đó, kéo cao lên để nó đạt kích thước là 12,5 cm. Rồi, xong 2 cụm mũi kép thường. Tới cái góc này chúng ta lại tăng thành mũi kép đôi này. Đây, mũi kép đôi. Một kép đôi. 2 kép đôi. 3 kép đôi. Xong 3 mũi kép đôi này chúng ta móc ở đây một mũi móc xích. Chỉ một mũi móc xích để tạo góc tư thôi các bạn, chứ không phải là 2 xích nha. Rồi chúng ta lại lặp lại một cụm 3 mũi kép đôi tại góc này nữa, thì chúng ta tạo thành cái góc vuông đó các bạn. Một kép đôi nè, 2 kép đôi, một kép đôi tiếp theo nữa là 3 kép đôi. Rồi, tức là cái góc ô vuông này chúng ta 6 mũi kép đôi, mà ở giữa mỗi 3 mũi kép đôi chúng ta có một mũi móc xích ở góc này nha.
Rồi tiếp tục chúng ta là lặp lại một cụm là 2 cụm kép thường, một cụm kép đôi ở góc này, 2 cụm kép thường, một cụm kép đôi ở góc này. Đó, các bạn cứ lặp lại tương tự công thức như vậy. Ở đây chúng ta đã được một cạnh góc vuông nè. Đây, từ vị trí này qua vị trí này là một cạnh góc vuông. Rồi các bạn cứ móc tiếp tục như vậy qua cạnh góc vuông thứ hai là chúng ta móc một cụm 3 mũi kép thường ở đây nhé. 3 mũi kép thường ở đây. Rồi góc tiếp theo mũi kép thường. Rồi góc ở đây mũi kép đôi, cứ 2 cụm kép thường là một cụm kép đôi. Rồi xoắn 2 lần lên trên kim để chúng ta móc mũi kép đôi nhé. Rồi tiếp tục như vậy. Rồi xoắn 2 lần lên trên kim, chúng ta móc qua mũi kép đôi. Xong mũi kép đôi ở đây thì các bạn sẽ móc một mũi móc xích tại vị trí này nha. Tiếp tục chúng ta là tiếp một cụm kép đôi nữa. Rồi cụm kép đôi nữa nha. Đó, đó là chúng ta đã xong được cạnh góc vuông thứ nhất, cạnh góc vuông thứ hai. Rồi các bạn cứ lặp lại tương tự như vậy cho mình. 2 cụm kép thường, một cụm kép đôi, 2 cụm kép thường, một cụm kép đôi. Góc này là đã một nửa mép của kép đôi rồi, cắt nữa. Lát nữa mình sẽ móc tới cái chân này, mình hướng dẫn ở góc cuối này nha. Rồi mình đã móc đến góc cuối cùng rồi nè. Thì cái góc đầu tiên này mình đã móc kép đôi rồi, nhưng mà có một nửa thôi. Thì các bạn quay lại móc một nửa ở đây nữa nha. Một nửa là 3 cụm kép đôi vào góc này nữa. Là 3 mũi kép đôi vào chung một chân móc này. Rồi xong 3 mũi kép đôi chúng ta móc một mũi móc xích ở đây. Rồi móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi móc kép này các bạn. Trượt lên qua. Thì khi mình móc ở cái ô này mình cũng phải lấy tay mình nắn ra cho nó vuông ra nha. Đó, cứ móc mỗi góc thì mình nắn nó ra thì nó sẽ vuông. Rồi tiếp tục mình móc tiếp tới hàng tiếp theo. Nếu các bạn móc nhỏ thì tới cái ô này là vừa rồi, thì các bạn sẽ sử dụng size nhỏ. Còn như mình muốn size lớn thì mình móc thêm một hàng móc nữa. Móc một mũi móc xích tại đây. Rồi móc vào cái khoảng giữa này các bạn. Cái khoảng mà chúng ta có mũi móc xích ở giữa này nè. Móc vào đây cho mình là 2 mũi móc kép. Rồi tại đây chúng ta sẽ móc vào cái chân này. Cái góc này là mình không móc nha. Móc vào cái chân này cho mình một mũi đơn. Và lưu ý là mũi đơn ở đây chúng ta móc lỏng tay, giãn cái đường bước ra này, giãn ra như này, không phải túm lại vậy, để cho cái ô vuông của mình nó vuông, nó không bị quá túm. Cho nên cứ mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn. Và mũi đơn ở đây các bạn sẽ móc giãn cái tay móc ra như thế này nha. Đó, như trên kim của mình đang móc là rất là lơi tay, nó giãn cái đường bước ra này đó. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Ở một cạnh góc vuông thì các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết nhé, như thế này. Rồi đến cái cạnh góc mà chúng ta móc một mũi móc xích ở góc này này các bạn. Đây cái góc vuông á, nó có 6 mũi kép đôi và chung một chân móc, ở giữa nó có một mũi móc xích, thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn, tiếp tục một mũi đơn tiếp theo cũng vào trong móc luôn. Xong rồi các bạn sẽ móc lên 2 xích. Xong 2 xích quay lại móc tiếp cho mình 2 mũi móc đơn vào góc đó luôn. Đó, tức là cái góc vuông này chúng ta có 4 mũi móc đơn, và chính giữa 4 mũi móc đơn chúng ta có 2 mũi móc xích ha. Rồi quay qua tới góc vuông tiếp theo này, các bạn cũng móc tương tự như vậy nè. Đó, một đơn, 2 đơn, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 mũi móc đơn nha các bạn. Rồi cái góc giữa này chúng ta cũng móc
2 mũi móc đơn vào chung một chân móc này. Xong 2 mũi móc đơn thì các bạn sẽ cho 2 xích vào đây, quay lại móc 2 mũi móc đơn tiếp theo ở góc đó luôn. Đó là chúng ta đã thực hiện xong 2 góc vuông rồi. Các bạn thực hiện 2 góc vuông còn lại tiếp theo nữa nha. Rồi mình đến cái góc ô vuông cuối cùng. Mỗi cạnh ô vuông các bạn lưu ý là chúng ta sẽ có 11 mũi móc đơn nha. Đó, cạnh nào các bạn cũng móc 11 mũi móc đơn, và góc vuông này thì mới là 4 đơn. Rồi ở đây đã có 2 đơn rồi thì các bạn sẽ móc tiếp ở đây 2 mũi móc đơn nữa nè. 1 đơn, 2 đơn. Xong 2 mũi móc đơn chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Rồi xong 2 mũi móc xích thì chúng ta sẽ trượt mũi vào ngay cái trong móc này, trượt mũi qua. Đó là chúng ta đã xong một ô vuông. Các bạn cắt len tại vị trí này là xong nha. Rồi sau khi móc xong thì nó sẽ chưa có vuông, nó chưa có đều đâu, thì các bạn sẽ lấy tay các bạn nắn ra, và chúng ta có cái lóc thì chúng ta sẽ ghim cái lóc nó vào đây. Đó, ghim cái lóc vào thì cái ô vuông của mình tự động nó vuông và nó thẳng ra. Đó, chúng ta phải dùng tay chỉnh. Khi mình móc lỏng tay thì các bạn chỉnh cái tự động nó vuông đều ra. Đó, dùng lóc hết đều ra như vậy thì chúng ta mới thấy cái miếng của mình nó vuông đạt nha. Rồi sau khi móc xong thì các bạn sẽ đo nó khoảng tầm là 12 đến 12,5. Đó, khi mình giãn rộng ra thì nó là 12,5, còn nó thun lại thì khoảng là 12, tại vì len này nó có sự co giãn đó các bạn. Đó, như vậy là mình đã móc xong một ô vuông đầu tiên. Cắt len tại vị trí này để các bạn luồn cái sợi len nó xuống phía này là chúng ta đã xong một ô vuông ha. Rồi thì cái túi này chúng ta sẽ móc tổng cộng là 13 ô vuông. Các bạn móc đủ 13 miếng rồi chúng ta sẽ thực hiện tới công đoạn là khâu ráp nha. Rồi sau khi móc đủ ô vuông rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ ráp nha. Thì cái vòng sợi chỉ ráp này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái len sợi màu bé kem để mình ráp viền cho nó nổi ha. Thì ngay tại góc ô vuông đây, tại đỉnh góc ô vuông thì các bạn cho sợi len vào đây, kéo 2 cái sợi này qua luôn nè. Rồi thì chúng ta sẽ định hình ở góc ô vuông của miếng tiếp theo. Rồi bắt đầu chúng ta kéo lên qua nè, một sợi mình kéo qua như thế này, rồi là một góc. Rồi bắt đầu qua chân bên này, chân tiếp theo nè, mình sẽ trượt mũi qua luôn. Đó, trượt mũi qua. Rồi tiếp tục tới chân đối xứng bên này, mình trượt mũi qua. Và các bạn sẽ móc nó vừa lỏng tay thôi chứ không quá chặt. Rồi cứ một mép bên này chúng ta trượt mũi qua một lần, thì tiếp tục qua tới mép bên này chúng ta lại trượt mũi một lần. Đó, tức là chúng ta trượt mũi làm sao cho nó phải đối xứng hai bên với nhau, và nó phải so le. Cứ bên này mình trượt một mũi thì bên này mình phải quay lại trượt một mũi. Đó, mình trượt lên liên tục và đều ở tất cả các cái chân móc nó đối xứng với nhau như vậy. Và khi trượt mũi thì các bạn trượt mũi lỏng tay thôi nè, trượt mũi lỏng tay để các cái mũi móc của mình nó không bị siết chặt, cho hai cái miếng ô vuông của mình nó bị siết quá với nhau lại như vậy các bạn. Đó, rồi chúng ta cứ làm liên tục như vậy cho đến chân cuối cùng của miếng ô vuông này ở góc tư ha. Đó, đây, như vậy chúng ta mà ráp qua ráp lại, mình vô luôn 2 sợi len cùng một lúc nha. Đây, 2 sợi len cùng một lúc như thế này. Rồi các bạn cứ như vậy các bạn ráp đến góc ô vuông này cho mình nha. Rồi mình ráp đến góc ô vuông rồi thì các bạn sẽ ráp tiếp 2 miếng ô vuông còn lại để nó trở thành một góc tư như thế này. Thì các bạn sẽ ráp như sau. Đây, mình cũng cho len vào ngay cái góc vuông đây, mình trượt mũi qua một chân. Thì cái góc ô vuông bên này mình cũng tương tự như vậy, chúng ta cũng trượt mũi qua một chân như thế này. Rồi, đó là xong, nó qua tiếp giáp với 2 miếng ô vuông rồi ha. Rồi bắt đầu chúng ta cũng ráp tương tự như vậy. Đây, cứ một chân bên này thì chúng ta qua tiếp theo một chân bên này, rồi lại một chân bên mép này và một chân đối xứng. Cứ như vậy các bạn sẽ ráp liên tục cho mình
ở tất cả các cái chân móc còn lại cũng tương tự công thức như vậy luôn nha. Đây đó, đây là mình đang ráp được 4 miếng ô vuông nó khít lại với nhau. Rồi lát nữa cái đường góc đây này, cái đường ráp đây này đó, các bạn sẽ ráp tiếp theo thì cái miếng này nó sẽ khít lại ra. Đây là cái sơ đồ mà mình hướng dẫn các bạn mà ghép 13 ô vuông thì công thức nó sẽ như sau. Mình sẽ ráp theo cái sơ đồ này. Rồi thì các bạn có thể chụp màn hình lại cái sơ đồ này để chúng ta theo dõi cách ráp này. Mình sẽ đi từ miếng 1 2 3 4 đây. Thì chúng ta đang ráp ở miếng thứ 1 2 và 3 4 rồi, mình vừa hướng dẫn rồi. Thì các bạn sẽ ráp tiếp theo cái trục mà mũi tên mình đánh nè. Đây, mũi tên mình đánh bạn 1 2 3 4 5 6. Xong 6 miếng đây, các bạn sẽ quay ngược lên đây. Từ miếng thứ 5 các bạn quay ngược lên ráp tiếp. Ráp miếng 7 vô, miếng 5 7, rồi miếng 8 miếng 9 nha. Rồi đến tới miếng ô vuông thứ 10. 8 9 ngay tại góc của ô vuông này mình đánh mũi tên nè, rồi ráp tiếp miếng thứ 10 về đây. Miếng thứ 10 quay lại đây ráp miếng 11. Đó, là chúng ta sẽ cắt lên tại vị trí này. Rồi bắt đầu ráp tới cái vị trí mà mình đánh mũi vuông này. Ráp tiếp tới 2 miếng, đây là miếng thứ 12 và miếng thứ 13 nè. Đó, các bạn bổ sung vào cái sơ đồ này miếng 12 và miếng 13 vào đây nữa. Đó, tiếp tục các bạn sẽ ra 2 miếng này xong. Rồi còn lại những cái đường dọc này thì các bạn cứ đi thêm len vào, dặm thêm len vào nữa là chúng ta có sơ đồ đủ 13 miếng ô vuông. Đây các bạn bổ sung đây ôm 12 và đây 13 nha. Đây là 12 này, đây là 13 này. Đó, các bạn bổ sung thêm vào là tổng sơ đồ chúng ta có 13 miếng theo sơ đồ này. Rồi các bạn ráp xong rồi ra được sơ đồ như thế này, mình hướng dẫn các bạn cách gập lại để cho nó thành một chiếc túi nha. Rồi mình đã ghép xong 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi miếng 12 và miếng 13 đây. Đó, theo như sơ đồ mình hướng dẫn. Đó, thì miếng 12 và miếng 13 nó sẽ nằm góc này và nó sẽ rời ra đây. Nó rời ra như thế này chứ các bạn không có khâu cho nó liền lại ở góc 12 và 13 nha. Rồi thì tại sơ đồ này là mình sẽ đầu mình gập đôi cái miếng ô vuông ở vị trí thứ 5 này nè. 1 2 3 4 5 6. Rồi gập miếng ô vuông thứ 5 này lại nè. Đó, gập đôi lại như thế này thì nó ra được thành một chiếc túi đúng tại vị trí thứ 5 các bạn nhé. Đây, ngay tại sơ đồ tại vị trí thứ 5 mình gập đôi vị trí thứ 5 này lại này. Đó, thì nó ra một hình chiếc túi. Rồi, thì ra hình chiếc túi như thế này, các bạn sẽ ráp thêm cho mình miếng ô vuông này vào đây. Miếng ô vuông này vào đây. Đó, ráp thành cái góc ô vuông này nữa là chúng ta đã hoàn thiện xong phần túi. Rồi, các bạn cứ ráp lại cái góc này nữa rồi mình hướng dẫn các bạn móc phần quai nha. Đó, nó ra hình chiếc túi rồi đó các bạn. Rồi, đã có cái form túi xong rồi, bây giờ mình móc đường viền của túi và phần quai nha các bạn. Tại vị trí này thì khi mình ráp xong thì cái phần dây quai nó sẽ nằm ở vị trí nào cũng được, miễn là ở trên vành túi này thì chúng ta sẽ bắt đầu móc mũi đơn xung quanh cái đường túi trước, rồi mình bắt đầu mình mới ra phần quai nha. Rồi tại vị trí này thì chúng ta cứ móc đệm là mỗi trong móc một mũi đơn cho mình đây. Đó, mà móc mũi đơn cũng không quá chặt tay các bạn nha. Mình nẹp cái đường viền của phần ô vuông á, mỗi chân móc là một mũi đơn nha. Đó, có thể là các bạn sẽ rồi sau khi chúng ta ra phần túi được như vậy rồi thì các bạn sẽ thực hiện tới phần móc viền và móc vai. Thì cái phần móc vai nó sẽ nằm ở 4 cái góc tư này, còn cái phần đây là chúng ta sẽ đi viền. Rồi thì tại vị trí này các bạn sẽ học cách móc viền và móc vai cho mình luôn nha. Móc viền thì chúng ta sẽ móc theo kiểu mũi đơn, nhưng mà mũi đơn ngược lại. Ví dụ như ở đây mình đang đi như thế này gọi là mũi đơn tới, và đây thì chúng ta sẽ thực hiện cách mũi đơn ngược gọi là mũi đơn ngược, cho nó tạo được một cái sóng giống như cái sóng của phần gân này nha. Thì mũi đơn ngược thì các bạn sẽ móc như sau. Rồi tại vị trí này thì các bạn sẽ, thay vì mình đâm mũi đơn tới như thế này thì gọi là mũi đơn tới, mà mình đâm ngược qua như thế này thì gọi là mũi đơn ngược. Đây đó, các bạn quay ngược phần kim lại thì chúng ta sẽ móc được một mũi đơn vào đây. Rồi tiếp tục chúng ta cũng quay ngược phần kim lại, móc tiếp một mũi đơn thứ hai.
Đó, cứ quay ngược lùi lại một chân móc là chúng ta sẽ móc được một mũi đơn đó các bạn. Đây đó, cứ đơn giản như vậy thôi chứ không có quá khó nha các bạn. Đây đó, là các bạn cứ móc lùi lại chúng ta sẽ có một mũi đơn ngược, và cái đường gân này thì nó cũng nổi giống như đường gân này để cho nó tiệp với cái tông của cái phần túi của mình nha các bạn. Đó, đó, mình cứ lùi kim móc lại một chân móc là chúng ta sẽ có mũi đơn ngược nha. Đây. Rồi, cứ như vậy các bạn móc liên tục cho mình cho đến cái chân góc cạnh này thì chúng ta dừng lại để chúng ta móc mũi móc xích lên nha. Rồi đó, mình đã đi một đường ngược viền được như đây rồi, thì tới cái đây là tới cái góc tư này các bạn, góc để mình đưa cái phần vai qua bên này nè. Đó, rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu móc lên mũi móc xích để qua phần vai bên này. Đây, thì tại vị trí này các bạn sẽ móc lên cho mình là 1 2 3 4 5 6 7, thì các bạn móc cho mình tổng 150 xích, miễn làm sao ra chiều dài của phần dây thì các bạn canh nha. Nếu mà người Việt Nam thì chúng ta canh là sợi dây dài là 75 cm, còn đối với người châu Âu á, thì chiều cao cao hơn thì các bạn sẽ canh sợi dây nó dài khoảng 160 xích thì nó sẽ ra được chiều dài khoảng tầm 85 xích. Đó, thì các bạn cứ canh chiều dài làm sao nó ra tổng cho mình khoảng là 75 đến 85 xích là được, 85 cm nha các bạn. Còn tổng mũi móc là 150 xích. Rồi các bạn cứ móc như vậy, lát tới cái đoạn 150 xích thì mình hướng dẫn các bạn khâu ráp ở bên này nha. Rồi mình đã móc tổng được 155 mũi móc xích. Đây, nhưng mình canh cái chiều dài của mình 80 cm cho nên mình móc 155 mũi móc xích. Rồi các bạn canh ngay cái góc ở giữa này thì các bạn lùi lại một chân móc cho mình. Rồi móc cái phần dây quai này trượt mũi vô, rồi móc lên cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích nữa, xong rồi lùi lại đây một chân móc nè. Đây, lùi lại đây một chân móc, câu cái sợi dây đó vô đây cho mình, trượt mũi qua. Đó, để mình có được hai chân móc tiếp xúc này thì bắt đầu chúng ta sẽ móc vào cái chân mũi móc xích đầu tiên này cho mình là một mũi nửa kép nè. Đây, một mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo các bạn cũng móc mũi nửa kép tiếp theo. Đó, là chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi nửa kép nha. Đó, cứ như vậy các bạn sẽ móc đều qua hướng bên đuôi xứng. Đó, cứ mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Chúng ta sẽ móc đều hết cái phần sợi dây này để tiếp giáp với góc bên này, mỗi chân móc một mũi nửa kép đều qua hướng bên này luôn nha các bạn. Rồi mình đã móc xong cái mũi nửa mép tới cái góc này rồi, thì tại vị trí này các bạn sẽ chọt kim nó vào đây. Đây, các bạn móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi kép ở đây. Đó là mình đã xong cái phần nửa mép bên này ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ câu lại để móc cái mũi nửa mép phía bên này. Đây, thì tại vị trí này các bạn sẽ bắt đầu trượt mũi qua bên này để chúng ta đi tiếp cái phần nửa mép bên này cho nó trọn vẹn, nó đều với cái phần vai bên này luôn các bạn ha. Đây, thì khi cái điểm tiếp xúc này nó nằm bên trong đó, nó nằm bên trong thì toàn bộ cái phần dây quai của mình nó đang nằm ở hướng bên trong nè, cái phần nửa mép của mình nó đang nằm hướng bên trong để mình móc ngược lại đó, thì chúng ta sẽ trượt mũi nó qua đây một chân móc, rồi thì chúng ta sẽ đâm kim vào đây đó để đẩy cái mũi nửa mép nó qua đây, rồi đâm một chân kim nữa để lấy cái mũi nửa mép nó qua đây một lần nữa nè. Đó, cái mũi nửa mép lúc nãy mình móc xong nó dư này đó, để nó tiếp xúc với cái chân bên này. Đây, qua bên này chúng ta sẽ đưa sợi dây vào đây, móc lên đây một mũi móc xích nha, rồi hai mũi móc xích, đây thêm một mũi móc xích trước các bạn. Rồi chúng ta sẽ
móc một mũi trượt qua cái chân bên này nữa. Tổng cộng là chúng ta sẽ trượt là 1 2 3 4 trong móc nha, trượt cùng một lúc 4 trong móc như vậy, để chúng ta sẽ bắt đầu lùi lại và móc lên ở đây mũi nửa mép để đối xứng với hướng bên này. Đó, lúc này là các bạn móc nửa mép hướng này, thì bây giờ chúng ta sẽ móc nửa mép nhưng mà chằng cái phần không có móc ở trên mũi móc, mà chúng ta sẽ chằng ở dưới cái phần quai này các bạn. Đây mình hướng dẫn lại nha, ngoắt sờ len chằng xuống dưới cái phần mũi móc này nè, móc cho mình một mũi nửa mép ra. Đây mình hướng dẫn lại nè, mũi nửa mép đây. Đó, chúng ta chằng cái phởi chia quai xuống, siết chặt lại. Đó, rồi tiếp tục tới mũi nửa mép tiếp theo. Rồi ha, mũi nửa mép tiếp theo đây, chằng xuống cái phần mũi móc này các bạn này, bạn thấy ha, để cho mình xuống mũi nửa mép này, đây xuống cái mũi nửa mép đây. Đó, xuống dưới các rãnh của cái chân móc này các bạn nha, lưu ý là xuống dưới rãnh của chân móc này chứ không có móc lên mũi móc. Đó, đặc biệt lưu ý cái phần này cho mình nha. Rồi cứ như vậy các bạn móc đều cho đến qua cái mép của cái chân bên này, rồi mình hướng dẫn các bạn cách kết len nha. Rồi mình cũng đã móc đến phần quai hướng bên này rồi. Đó, thì khi các bạn móc ra thì cái bảng bề ngang của cái phần quai của mình nó có chiều dài khoảng là 2.2 cm nha. 2.2 cm chứ các bạn đừng móc nhỏ quá. Cái bảng các bạn phải trên 2 cm để khi mình có may lót á, thì cái phần quai ren của mình nó phải hơn 2 cm chút xíu thì chúng ta may vào thì nó mới dễ. Đó, như mình là 2,2 thì các bạn có thể móc lên 2.5 cũng được. Đó, thì có thể là điều chỉnh cái tay móc của mình, mũi nửa kép hoặc mũi kép gì cũng được ha. Rồi đây là phần tiếp xúc cuối cùng, phần quai từ hướng bên này qua hướng bên này thì các bạn móc làm sao nó phải nằm cùng một mặt như thế này. Rồi thì qua phần quai này thì chúng ta sẽ cách ra 2 chân móc này. Đây là 1 chân, 2 chân thì các bạn sẽ cho chân móc thứ hai nó vào đây, trượt mũi cho mình này. Đó là mình xong cái phần quai của hướng bên này. Xong tại đây mình sẽ móc một mũi móc xích rồi cắt lên. Rồi thì cắt lên từ hướng này chúng ta sẽ kết thúc từ phần quai bên này. Còn cái phần lõm ở giữa này thì các bạn sẽ nối lên, các bạn sẽ nối lên từ góc bên này để chúng ta móc mũi đơn ngược từ bên này qua bên này là xong phần bên này ha. Rồi bắt đầu từ chân móc bên này, đây từ cái mép bên này chúng ta sẽ móc mũi đơn ngược qua tới mép bên này để chúng ta lên phần quai tương tự giống như mình hướng dẫn cái phần quai còn lại. Đó thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy. Và tới hướng bên này khi mình chốt lên xong thì còn cái phần lõm còn lại thì các bạn cứ nối len vào là các bạn sẽ đi mũi đơn ngược thì nó sẽ ra được một cái chiếc túi hoàn chỉnh. Còn đoạn nào chưa có mũi đơn ngược thì các bạn cứ nối len vào là mình móc tương tự. Đây thì từ vị trí này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nối len để chúng ta móc qua cái chân móc bên kia cho nó có tiếp tục phần quai nữa nha. Rồi tại đây các bạn móc lên một mũi móc xích nè. Rồi vậy là chúng ta sẽ đi nè, mũi đơn ngược nè. Đây mình cứ cho cái chân móc nó lùi lại một chân thì gọi là mũi đơn ngược. Đó, công thức móc như vậy đó các bạn ha. Rồi siết chặt sẽ lên để chặt lại. Rồi cứ như vậy các bạn móc mũi đơn ngược này thì các bạn móc chặt tay cho liệu chút xíu nha. Đây. Đó, cứ như vậy các bạn móc đều cho đến khi chúng ta chia tới phần quai thì mình sẽ móc tiếp lên nha. Đó, chúng ta cứ móc tới cái phần góc vuông này để ra phần chia quai, chúng ta sẽ dừng lại để chia quai tiếp theo nha. Rồi mình đã móc từ phần quai bên này qua tới bên này. Rồi tại vị trí này thì các bạn cũng bắt đầu chia phần quai tương tự giống như bên đối diện này cho mình nha. Đây. Đó, móc lên 150 mũi móc xích câu ở bên này. Rồi từ bên này chúng ta sẽ chia mũi nửa kép và đi ngược lại hướng bên này. Đó, xong mũi nửa kép hướng bên này xong thì chúng ta sẽ đi ngược lại phần quai nó qua bên này nữa là xong. Mình sẽ chốt lên tại vị trí này. Chốt lên tại vị trí này xong các bạn sẽ đi lùi mũi nửa mép qua đây là mình sẽ kết thúc xong một vòng. Đó, còn hai cái phần lõm này thì các bạn nối lên để các bạn đi mũi nửa mép, lõm bên này và lõm bên này đi mũi nửa mép nữa là xong, chúng ta sẽ xong phần túi ha. Rồi các bạn cứ thực hiện tiếp tục rồi mình sẽ gặp nhau ở phần đoạn kết thúc nha.
Rồi mình đã ráp hoàn thành xong chiếc túi này rồi. Đó, thì các bạn có thể trang trí thêm cái nút bóp ở đây. Đó, một nút bóp ở đây, hoặc có thể là mình may lót ở phía trong nữa. Đó, thì là chúng ta có thể sử dụng được một chiếc túi rất là nhiều công năng, và cái form túi cũng khá là to các bạn. Mình hoàn thiện xong chiếc túi thì cái kích cỡ nó đạt ra là bề ngang là 33 cm, rồi chiều cao của túi nè, chiều cao của túi là 32. Rồi, vậy là Liệu đã hoàn thành xong chiếc túi. Thì chúc các bạn cũng hoàn thành xong chiếc túi giống Liệu nha. Rồi mình tạm dừng video tại đây. Nếu có vấn đề nào chưa hiểu, thắc mắc thì các bạn cứ để lại bình luận. Mình sẽ cố gắng trả lời bình luận trong thời gian sớm nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you, bye bye.